Vậy thôi em đi trước nhé, nơi này có lẽ từ rất lâu không dành cho em. Trường hợp tan ra ý trời, chẳng lẽ có chấp giữ nhau cả đời, rồi cũng đến lúc ta phải xa rời. Mỗi người mỗi nơi một cuộc sống mới biết đến em hôm nào, giờ lại hóa ký ức thứ hai. Vậy thay cho lễ kết thúc, em xin chúc phúc cho tháng năm vui sẽ đi.